Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào anh em nhé. Chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của tôi. Hôm nay chúng ta sẽ đến với phần 7 của hành trình dẫn dắt Bồ Đào Nha vô địch cúp. Như ở phần 6 chúng ta đã có rất nhiều sự kiện xảy ra. Ví dụ như vô địch giải đấu Division 4 với 15 chiến thắng tuyệt đối. Tiếp tục giành cú ăn 3 sau khi đánh bại Man City ở trận chung kết C1 và Alvarez ở giải siêu cúp quốc gia. Ngoài ra còn tậu được một số cầu thủ của Bồ Đào Nha như Costa, Guedes và đặc biệt trong đó không thể không nhắc đến đó là anh Diogo Jota. Nhìn chung phần 6 chúng ta đã hoàn thành được rất nhiều những sự kiện lớn nhỏ. Tới phần 7 này chúng ta sẽ bắt đầu ở một mùa giải mới, đó chính là giải Division 3 với nhiều câu lạc bộ mạnh hơn. Ví dụ như một số câu lạc bộ tôi biết đó chính là Leeds United, Gem của Pháp hay là Sunderland của Anh. Đây đều là những câu lạc bộ có tiếng. Ngoài ra ở cúp C1 chúng ta sẽ nằm cùng bảng với Percy, đội vừa vô địch C1 xong. Và hai đối còn lại cũng khá mạnh, đó là Heerenveen và Bournemouth. Còn ở giải siêu cúp quốc gia như thường lệ chúng ta sẽ bắt đầu ngay từ vòng đấu loại trực tiếp gặp UAC Bournemouth, một câu lạc bộ cũng khá mạnh. Sau đó tôi vào xem đội hình thì thấy kỳ nghỉ giữa giải vừa rồi Jambo đã bị chấn thương. Vì vậy tôi không ngần ngại sử dụng cái chữa trị vàng để hồi phục thể lực cũng như là chấn thương cho Jambo, đồng thời giúp mọi người có thể trạng tốt nhất trước khi bắt đầu mùa giải mới. Sau đó tôi dùng đội hình mạnh nhất để cho ra sân. Và ở vòng 1 này đội tôi sẽ gặp con nơ loà nghe như kiểu cô Zona ấy nhỉ, hí hí. Nhưng đội này thì hình như tôi chưa gặp bao giờ nên cũng phải thận trọng. Trận đấu bắt đầu. Ngay phút thứ 3 của trận đấu đội tôi đã có pha tấn công đầu tiên. Morata dong bóng thẳng về khung thành đội bạn và tung ra cú sút quyết đoán đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tiếp tục phút thứ 13 của trận đấu, lại là Morata, tỷ số là 2-0 sau cú sút như búa bổ của siêu tiền đạo này. Tới phút thứ 18 tỷ số đã là 3-0. Morata đã hoàn thành cú hat-trick của mình khi trận đấu chưa điểm tới phút thứ 20, quá đẳng cấp. Kết thúc trận đấu tỷ số là 9-1 cho đội tôi. Mới lên Division 3 mà đã chẳng giữ khách cái gì, hi hi. Qua chiến thắng vừa rồi đội tôi đã vươn lên xếp thứ nhất trên xếp hạng vì có hiệu số quá ao trình. Sau đó con mồi tiếp theo sẽ là Alvarez, một câu lạc bộ mà ở mùa giải lần trước đã ám tôi rất nhiều lần khi liên tục gặp từ giải Division đến siêu cúp quốc gia. Lần này gặp lại họ tôi nghĩ sẽ là một chiến thắng đơn giản thôi. Nhưng mãi phút 31 đội tôi mới có cơ hội đầu tiên nhưng cú sút là quá hiền. Phút thứ 52 sau pha cất bóng vào trong, anh Jota bật cao lên đánh đầu ghi bàn mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tiếp tục là những khoảng thời gian ép sân của đội tôi, nhưng phải đến phút thứ 76 tỷ số mới là 2-0 nhờ pha sút xa đẳng cấp của thủ quân Goncalves. Kết thúc trận đấu tỷ số là 4-0, lại là một chiến thắng hủy diệt nữa ở giải Division 3 này. Sau đó tôi vẫn cứ tà nhận giải thưởng ở cái Season Pass mà tôi đã mua từ trước thôi. Có cái Season Pass này cái nhanh vãi chưởng, tiết kiệm được biết bao nhiêu là thời gian. Với 2 trận thắng hủy diệt ở giải Division 3 thì chắc chắn ngôi đầu bảng sẽ thuộc về đội tôi. Và ở trận vòng loại vòng thứ 3 này đội tôi sẽ gặp Leeds United, một câu lạc bộ rất nổi tiếng ở nước Anh dạo những năm gần đây. Nhưng đội tôi không sợ và đúng như vậy, sau tiếng còi khai cuộc đội tôi đã ép sân đội bạn và tạo ra rất nhiều cơ hội nguy hiểm nhưng bàn thắng thì chưa tới. Nhưng đội bạn cũng có những pha tự hủy khi ở phút thứ 42 hậu vệ Danny James đã có pha sọt sau nguy hiểm dẫn tới chiếc thẻ đỏ trực tiếp. Như vậy đội bạn chỉ còn chơi với 10 người trên sân. Sau đó đội tôi được hưởng một pha đá phạt. Tình huống cất bóng vào rất tốt nhưng xà ngang đã từ chối bàn thắng của đội tôi. Nhưng không phải buồn quá lâu khi tiếp diễn pha bóng đó. Sau tình huống bóng lập bập trước khung thành đội bạn, Morata rất nhanh trước thời cơ sút tung lưới đội bạn. Tỷ số được mở 1-0. Và biết trước rằng thế trận này sẽ diễn ra rất dễ dàng khi đội bạn chỉ còn 10 người trên sân nên tôi đã tua đến cuối và tỷ số chung cuộc là 4-0. Đội tôi đang liên tục gieo rắc nỗi sầu cho các câu lạc bộ ở Division 3 mà không hề nương tay. Thế này thì lại phải vô địch thôi, hi hi. Đó bảo rồi mà 9 điểm sau 3 vòng đấu, hiệu số là dương 16, thực sự là quá ao trình so với phần còn lại của giải đấu. Tiếp theo đội tôi sẽ gặp Heerenveen ở vòng bảng cúp C1. Trong bảng này có sự xuất hiện của PSG nên những trận đấu không gặp họ đều là những trận chung kết quả bảng này. Vì vậy mỗi bước đi phải thực sự là thận trọng. Heerenveen không phải là một câu lạc bộ quá yếu nhưng cũng không quá mạnh nên tôi nghĩ rằng trận này mà không chiến thắng nữa thì xứng đáng bị loại. Thực sự đây là một trận đấu khó khăn khi đến cuối hiệp 1 bóng vẫn chỉ loanh quanh ở giữa sân. Phải sang đến hiệp 2 đội tôi mới có thêm một vài cơ hội rõ nét hơn. Và phút thứ 61 đây là tình huống 3 đánh 1 nhưng cũng không làm gì được ảo tung trào lên. Tiếp tục với phút thứ 83 người đang cầm bóng là Morata. May quá cú sút này thì quá đẳng cấp rồi, tỷ số được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha.
Những phút cuối thực sự là thót tim khi phút thứ 88 đội bạn Sít có bàn thắng gỡ hòa sau pha băng ra không hợp lý của thủ môn đội tôi. Và rồi trận đấu đã kết thúc ở phút thứ 90+2 khi tỷ số được nâng lên là 2-0 nhờ công của Volkavet. Như vậy đội tôi đã có chiến thắng trong trận ra quân của giải C1, tạo bước đệm vô cùng tốt để tiến vào vòng knock-out. Ông chuyện gì kia sao PSG lại hòa Bournemouth vậy? Mà trận tới tôi gặp PSG, nếu như tôi thắng trận này thì nguy cơ gã nhà giàu nước Pháp bị loại rất là cao luôn. Nhưng trước mắt tôi cần phải vượt qua cái đội gì đó ở giải Division 3 này đã. Và với đà phong độ hiện tại thì một chiến thắng là điều bắt buộc. Ngay phút thứ 10 của trận đấu đội tôi có một pha phối hợp đẳng cấp, sau đó tung ra cú sút nhưng thủ môn đội bạn chơi xuất sắc để cản phá. Tiếp theo là của phạt góc nhưng thủ môn đội bạn vẫn vững vàng. Mãi cho tới phút thứ 73 của trận đấu đội tôi mới có một cơ hội nguy hiểm tiếp theo nhưng cú sút của Guemdes là quá phế. Liên tục là những pha ép sân nhưng mà bàn thắng vẫn chưa tới. Lúc này tôi sốt ruột lắm rồi. Lại là một cuộc phạt góc, hậu vệ đội bạn đã chơi rất chắc chắn. Tiếp tục ở phút thứ 86, ôi của này không vào nữa thì đúng là con á các bố thật, không còn từ nào để diễn tả nữa. Tới những phút bù giờ và với một cội 10-10 thế này còn không vào nữa thì con chịu. Kết thúc trận đấu bằng một cuộc phạt góc không có gì nguy hiểm. Thực sự thất vọng với các tiền đạo ở trận này, không còn từ nào để diễn tả nữa. Chả nhẽ sóng gió bây giờ mới đến hay sao? Như vậy đội tôi có 10 điểm sau 4 trận và để cho ghê ông Na cũng như câu lạc bộ gì đó vừa cầm hòa tôi đang bám sát với lần lượt là 9 và 8 điểm. Nhưng bỏ qua trận hòa vừa nãy thì tụi tôi sẽ bước vào vòng 1 của giải siêu cúp quốc gia gặp West Bromwich. Đây sẽ là một trận đấu loại trực tiếp nên sẽ không có một sai lầm nào được phép xảy ra. Các cầu thủ cần xốc lại tinh thần sau trận hòa vừa nãy ngay. Bước vào trận đấu, phút thứ 14 đội tôi đã có bàn thắng vươn lên dẫn trước. Có lẽ đây sẽ là một trận đấu dễ dàng hơn trận trước. Sau đó 5 phút tỷ số được nâng lên là 2-0 nhờ công của tiền đạo Mozart. Một trận đấu quá dễ, kết thúc trận đấu tỷ số là 4-1. Như vậy đội tôi đã tiến vào vòng 2 của giải siêu cúp quốc gia gặp lại Leeds United. Câu lạc bộ vừa thua tôi với tỷ số 4-0 ở giải Division 3. Sau đó tôi nhận được thêm giải thưởng tiếp theo của Season Pass. Nếu như bây giờ còn cầu thủ Champion thì chắc chắn tôi sẽ nhận thẻ vàng, nhưng hiện tại cầu thủ Champion đã mất và tôi cũng đang cần kim cương nên tôi quyết định chọn 150 kim cương. Sau đó tôi ra thị trường chuyển nhượng thì thấy thủ môn Dâu Xá. Ông này đến từ câu lạc bộ Wolverhampton Wanderers. Trông có vẻ khá già đấy anh em nhỉ. Hình như theo tôi tra cứu thì ông này mới có 32 tuổi thôi nhưng trông tóc bạc hết rồi kìa, không biết đá đấm ra làm sao nữa. Sau đó tôi bước vào vòng thứ 5 gặp Lantesi, câu lạc bộ này cũng rất là quen rồi, bám tôi từ mùa trước tới mùa này. Nếu đã muốn bám tôi như vậy thì tôi dã cho hẳn 5-6 của chó thích nhé. Và không làm đội bạn thất vọng khi ngày phút thứ 6 tỷ số đã là 1-0 nhờ công của huyền thoại Jota. Đội tôi liên tục ép sân đội bạn nhưng mãi tới phút 33 mới có một cuộc phạt góc tiếp theo. Và suýt nữa bàn thắng đã tới, tiếc là cú đánh đầu chưa chuẩn xác. Kết thúc trận đấu tỷ số là 2-0 và người xuất sắc nhất trận không ai khác chính là anh Jota. Đội tôi tiếp tục giữ vững ngôi đầu bảng với 13 điểm sau 5 trận, quyết tâm vô địch sớm 2-3 vòng đấu cho nó hoành tráng. Sau đó tôi lại vào thị trường chuyển nhượng và gặp được anh Moutinho. Hình như hồi xưa ông này đá cho Wolverhampton đúng không? Nhưng bây giờ đá cho câu lạc bộ nào ấy nhỉ tôi cũng không biết. Nhưng trước mắt là cứ mua về đã. Sau đó tôi sẽ đi nâng cấp cái khu chứa cầu thủ trước, nâng từ 32 chỗ lên 36 chỗ để chuẩn bị cho việc tái thiết lại đội tuyển Bồ Đào Nha giúp họ vô địch Cúp. Còn trận đấu tiếp theo tôi sẽ gặp PSG. Đây chẳng khác nào trận chung kết của bảng đấu, cả đi tiếp hay không là được định đoạt ở trận này. Vì vậy biết được tính chất của trận này vô cùng quan trọng nên tôi đã tung ra đội hình mạnh nhất của mình, trông cũng khá ngang cơ ấy nhỉ. Nhưng trong chất lượng đội hình thì đội bạn vẫn hơn là rõ. Không sao, tôi bước vào trận đấu với tinh thần tự tin nhất, nhưng ngay giây phút đầu tiên đã bị đội bạn ép sân. Mãi về sau phút thứ 18 của trận đấu đội tôi mới phản công lại và có cơ hội đầu tiên nhưng Mozart đã phung phí nó. Tới phút thứ 21 hậu vệ Hakimi có pha phạm lỗi thô bạo khiến cho Mozart bị thương và phải rời sân từ khá sớm. Chơi bẩn vãi chưởng. Ngay sau đó đội tôi được đá phạt và lại tiếp tục ép sân. Người đang cầm bóng là Guemdes, anh ta chuyển vào nhưng Boveda không đánh đầu được.
Bóng bật ra chỗ Mutin hầu tiền vệ này đã tung ra cú sút tuyệt đẹp mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Đội tôi được cái mua ông nào về là trận đầu ra sân sẽ ghi bàn luôn. Thời gian sau đó tôi bị ép sân trở lại. Nhưng phút thứ 36 của trận đấu đội tôi có một cơ hội phản công tiếp theo. Người đánh đầu là anh Jota nhưng bóng đã đi ra ngoài. Đồng thời sau pha xoạc bóng vừa rồi Hakimi nhận thẻ vàng thứ 2 qua đó phải rời sân trong ấm ức. Tiếp tục phút thứ 43 của trận đấu đội tôi có cơ hội tấn công 10-10 nhưng tiền vệ Neves của đội bạn lại có một pha xoạc sau nữa. Và họ ăn 2 cái thẻ đỏ liên tiếp ngay trong hiệp 1. Như vậy 11 đã 9 thì kiểu gì chả thắng. Kết quả trận đấu là 3-0 đấy là tôi còn nương tay rồi chứ không thì còn nặng hơn. Như vậy vòng bảng của C1 đang rất khó lường khi tôi có 6 điểm. Bournemouth có 4 điểm, PSG chỉ có 1 điểm và Heerenveen không có điểm nào. Như vậy đội tôi đã chắc chắn đi tiếp vào cuộc tranh đấu chỉ còn giữa Bournemouth và PSG. Mà trận tới tôi sẽ gặp Bournemouth. Nếu như tôi cố tình muốn loại PSG thì chỉ cần để Bournemouth hòa là PSG sẽ bị loại. Nhưng tôi chơi quân tử, tôi không chơi bẩn kiểu đấy. Vì vậy tôi vẫn sẽ đá hết sức của mình, cái này thì phải dựa vào bản lĩnh của PSG và Bournemouth xem đội nào mạnh hơn để xứng đáng được đi tiếp thôi. Còn quay lại giải đấu Division, đội tôi sẽ gặp Las Palmas ở vòng thứ 6. Một câu lạc bộ cũng khá lạ mặt so với tôi. Vì vậy đội tôi đã dồn lên ép sân ngay từ đầu. Và phút thứ 4 tỷ số là 1-0 nhờ công của anh Jota. Sau đó phút thứ 10 của trận đấu suýt nữa tỷ số đã là 2-0, chỉ tiếc là thủ môn đội bạn chơi quá xuất sắc. Las Palmas cũng không hề chịu trận khi họ có một vài cơ hội tấn công nhưng không ăn thua. Và tới giây phút cuối cùng của hiệp 1 Goncalves nâng tỷ số lên 2-0 chấm dứt mọi hy vọng của đội bạn. Kết thúc trận đấu tỷ số là 5-0, người xuất sắc nhất trận là Guedes với 10 điểm tuyệt đối. Tiếp tục tôi sẽ nhận các phần thưởng ở cái Season Pass. Cái này mà để nâng cấp đội hình thì phê biết mấy anh em nhỉ. Cố gắng phần này phải cày hết cái Season Pass mới được. Sau đó tôi vào thị trường chuyển nhượng tham quan một vòng nhưng không có ông nào của Bồ Đào Nha. Còn ở giải Division đội tôi vẫn đang ở thế độc tôn khi có 16 điểm, bỏ xa hai đội ngay sau đó với khoảng cách 3 điểm. Còn ở vòng bảng C1 thì đội tôi thực sự đang là người cầm cuộc chơi khi có thể loại bất cứ đội nào tôi muốn. Loại bơm nào cũng được mà loại PSG cũng được. Nhưng tôi sẽ để thuận theo ý trời, tôi sẽ đá với Bournemouth hết sức của mình. Còn Bournemouth đi tiếp hay PSG đi tiếp thì đó là việc của họ. Và đây sẽ là trận đấu quyết định để xác định được hai đội tuyển đi tiếp. Ngay phút thứ 14 đội tôi đã có một cơ hội đầu tiên, tiếc là bóng đã đi chệch khỏi khung thành trong gang tấc sau cú đá phạt của Morata. Bournemouth cũng không phải dạng vừa khi họ có những giây phút ép sân may và thủ môn trời tốt nên đã không bị thủng lưới. Phút thứ 25 lại là Morata, tỷ số được mở là 1-0 sau pha sút rất tinh tế. Tiếp tục là pha solo của Morata qua hai hậu vệ và tung ra cú sút đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số là 2-0 và đội bạn đã gặp khó khăn hơn khi ở những giây phút cuối cùng của hiệp 1 họ phải nhận một chiếc thẻ đỏ. Vì vậy kết thúc trận đấu đội tôi giành chiến thắng 5-1. Đây là một trận thua nặng của Bournemouth, điều này có thể ảnh hưởng tới quyền đi tiếp của họ. Và chúng ta cùng xem nào ai sẽ là đội đi tiếp nào. Và đó là PSG, họ đã làm quá tốt trong trận gặp Heerenveen. Hai đội cùng có 4 điểm và đặc biệt hơn PSG đi tiếp nhờ hiệu số bàn thắng khi họ chỉ hơn Bournemouth đúng một bàn. Nếu như mà cùng bàn thì không biết đội nào đi tiếp nhỉ. Nhưng thực sự là may cho PSG khi đội tôi đã đánh bại Bournemouth với tỷ số đậm là 5-1. Không thì còn khước. Và cái gì kia Kusalov của Uzbekistan. Trời ơi, sao đội hình châu Á tôi lại không gặp được khứa này nhỉ? Cay vãi nồi, thôi kệ đi, đây là Bồ Đào Nha mà. Sau đó tôi bước vào vòng 7 Division gặp Ankern, một câu lạc bộ cũng quá quen mặt nhưng họ khá yếu. Và đúng như vậy, phút thứ 11 bàn thắng đầu tiên đã đến với đội tôi nhờ công của Boveda. Sau đó đội tôi liên tục tấn công khiến đội bạn không thở nổi. Lần lượt là Morata ra sức bắn phá nhưng thủ môn đội bạn trận này chơi khá là hay khi liên tục có những pha cản phá xuất thần khiến tôi không thể tưởng tượng ra nổi. Và mãi tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1 phải nhờ một trung vệ tham gia tấn công thì mới đánh bại được thủ môn đội bạn sau của phạt góc. Kết thúc trận đấu tỷ số là 4-0, người xuất sắc nhất trận là Morata. Như vậy đội tôi vẫn đang dẫn đầu bảng xếp hạng và đặc biệt bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 5 điểm rồi chứ không còn là 3 điểm nữa. Trận tới tôi sẽ tiến vào vòng 16 đội của siêu cúp quốc gia gặp Leeds United. Mệnh lệnh của trận đấu này là phải thắng vì chúng ta đã gặp đội này một lần rồi. Đội này cũng chả có cái vẹo gì cả nên chiến thắng là điều bắt buộc.
Và đúng như vậy, ngay phút thứ 5 của trận đấu tỷ số là 1-0, người ghi bàn là Mozater. Tiếp tục tới phút thứ 8 tỷ số là 2-0, Mozater đã hoàn thành cú đúp của mình trong trận đấu này từ rất sớm. Kết thúc tỷ số là 3-1, như vậy đội tôi đã tiến vào tứ kết quả giải siêu cúp quốc gia gặp Starbucks. Hình như câu lạc bộ này của Bỉ đúng không ta, tôi cũng không chắc đâu, anh em đừng phê bình tôi nhé. Lần này thì tôi vào thị trường chuyển nhượng gặp Silver. Ông này trông quen thế nhỉ? Hình như là đã đá cùng đội ông này và ông này được MVP thì phải. Nhưng thôi kệ, cứ phẩm chất xanh là tôi xúc về. Nào mà thiếu chỗ thì tôi bán đi. Tiến vào trận thứ 8 của giải đấu Division, đội tôi sẽ gặp Glasgow. Ôi lại còn đội hình này nữa á. Hình như mấy vòng giải trước tôi gặp Glasgow, bây giờ lại gặp Glasgow. Chả nhẽ là anh em sinh đôi à? Nhưng kệ đi, phải giành chiến thắng trước đã. Và đầu trận hai đội liên tục ăn miếng trả miếng nhưng chưa có cơ hội nguy hiểm nào thực sự được diễn ra. Mãi cho tới phút thứ 23 của trận đấu tỷ số mới được mở nhờ pha sút đẳng cấp của anh Jota. Còn pha này không biết bố Mozater làm cái trò gì nữa. Giây phút thứ 36 tỷ số là 2-0, vẫn là anh Jota, quá đẳng cấp. Kết thúc trận đấu tỷ số là 4-1, quá dễ dàng cho đội tôi luôn. 10 điểm tuyệt đối cho anh Jota với cú poker. Như vậy kết thúc 8 vòng, đội tôi vẫn đang xếp đầu bảng với 22 điểm. Và trận đấu tiếp theo sẽ là vòng Lớp A gặp Lyon, câu lạc bộ rất mạnh của Pháp. Nhưng đã tới đây rồi thì không còn đường lùi nữa, cứ thế mà tiến thôi. Tiếc là trận này có vẻ nhiều cầu thủ đang bị xuống thể lực nên tôi đành phải tung ra đội hình B của mình để chiến đấu. Tôi nghĩ với đội hình này thì Lyon cũng không chịu nổi rồi, dùng đội hình A khéo phải 10 không mất. Trận đấu bắt đầu, 10 phút thứ 8 thủ môn đội bạn đã phải run sợ trước đội tôi và mắc một sai lầm nghiêm trọng. Tỷ số được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha. Phút thứ 14 tỷ số là 2-0, người ghi hai bàn này đều là cầu thủ mới vào đội có tên Siva. Tới phút thứ 23 đội bạn có câu trả lời rất hay khi có cú sút trúng cột dọc nhưng không ăn thua. Kết thúc trận đấu tỷ số là 3-0 và vòng knock-out tiếp theo đội tôi sẽ gặp Getafe, một câu lạc bộ nghe tên rất quen nhưng tôi cũng không biết ở đâu. Và như vậy tôi đã hoàn thành cái mùa season pass này với chiếc thẻ fit vàng. Đồng thời tôi còn gặp khứa nào nhìn hình ảnh nhỏ tưởng Balotelli cơ nhưng không phải. Khứa này có tên là Quenda, đá vị trí tiền vệ cánh phải của đội tuyển Bồ Đào Nha. Thôi phẩm chất xanh là tôi mua, không phải suy nghĩ gì hết. Sau đó tôi cũng nhận được một thẻ chiêu mộ cầu thủ xanh từ cái season pass và tôi sẽ dùng luôn. Ôi cờ Argentina, một đội có anh Messi là đối thủ truyền kiếp của anh Bảy ở Bồ Đào Nha. Và tôi đã mở ra Montiel hậu vệ cánh phải. Tôi cũng chả biết ông này nữa nhưng thôi cứ tạm thời để đó để nâng dắt tinh đội hình lên thì mới dễ ra mấy ông cầu thủ phẩm chất vàng được. Và bây giờ tôi sẽ thử test cái đội hình mạnh nhất mà mình đang có xem sẽ trông như thế nào. Trông cũng oách đấy chứ nhỉ, mạnh ra phết. Thế này thì mang cả dây ăn Madrid đến đây hoặc là MU cũng được, hi hi. Như vậy video phần 7 đến đây là kết thúc. Nhìn lại một chút thì chúng ta đang xếp đầu bảng giải Division 3 với 22 điểm, bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 5 điểm. Còn ở giải đấu C, một trận đấu tiếp theo sẽ gặp Getafe, một đối thủ cũng khá mạnh. Còn ở siêu cúp quốc gia chúng ta đã đi tới trận tứ kết gặp Starbucks. Như vậy cơ hội ăn ba là còn nguyên liệu lịch sử có lặp lại thêm một lần nữa không thì hẹn mọi người vào phần tiếp theo của hành trình này nhé. Còn bây giờ thì chào tạm biệt, bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh.